Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Giận Băng Hùng Vương trở về đường môn, Hoắc Vũ Hạo đã phải đau đầu dùng chiêu bài cắt cơm để trấn áp cái miệng tò mò luôn muốn gọi hắn là ông ngoại của Tiểu Bạch. Vừa vào đến cửa thì hai ông cháu đã chạm mặt Nana, chỉ một thời gian không gặp, giờ đây cô nàng đã trở thành đại quản gia xinh đẹp và uy quyền của đường môn. Dù vậy, nhưng nàng vẫn giữ thói quen gọi Hoắc Vũ Hạo là chủ nhân. Hoắc Vũ Hạo khách khí khẽ gật đầu, nhưng mà thằng cháu Tiểu Bạch ngây ngô lần đầu thấy gái đẹp liền suýt chảy nước miếng, may mà bị Hoắc Vũ Hạo nhắc nhở mới tém lại được. Lát sau, đường môn lại tổ chức một cuộc họp bàn, không khí lập tức trở nên vô cùng căng thẳng. Hòa Thái Đầu lúc này kịch liệt tranh luận với Bối Bối, hắn không cam lòng cứ mãi làm hậu phương vững chắc mà muốn ra trận sát cánh cùng huynh đệ. Tuy nhiên, Bối Bối lấy đệ cục làm trọng, kiên quyết giữ Hòa Thái Đầu ở lại trấn thủ tông môn. Đúng lúc này, Hoắc Vũ Hạo xuất hiện và xin đi, hắn đưa ra lý do không thể thuyết phục hơn. Thứ nhất, hắn am hiểu hệ thống trinh sát trên không của địch. Thứ hai, hắn là hồn sư hệ khống chế duy nhất của đường môn, thiếu hắn thì sức chiến đấu của toàn đội sẽ giảm sút nghiêm trọng. Tưởng chừng mọi chuyện đã xong thì Hiên Tử Văn bất ngờ xuất hiện, ông lên tiếng phản đối kịch liệt. Không chỉ vậy, Hiên Tử Văn còn trách mắng Hoắc Vũ Hạo lơ là việc tu luyện hồn đạo. Nói rồi, Hiên Tử Văn tung ra đống kim loại hiếm chưa có cách giải quyết. Hiện nay, đường môn vừa thu được băng cực thần tinh, vật này có thể chế tạo hồn đạo khí cấp 9, thậm chí cấp 10, nhưng ngặt nỗi, nó tỏa ra hàn khí âm cả trăm độ, cả thiên hạ chỉ có vũ hồn cực hạn băng của Hoắc Vũ Hạo mới rèn đúc được. Vì lẽ đó, Hiên Tử Văn muốn giam lỏng đệ tử ở lại làm thợ rèn. Đối mặt với việc này, Hoắc Vũ Hạo khóc không ra nước mắt, rốt cuộc hắn đành phải thỏa hiệp. Vậy là Hiên Tử Văn lớn tiếng nói: "Muốn chứng minh ngươi không lười biếng, hãy chế tạo một kiện hồn đạo khí cấp 8 và sử dụng nó hoàn mỹ. Nếu làm được, ta cho ngươi đi." Dứt lời, Hiên lão sư lập tức ném ra bản vẽ của phân giải pháo cấp 8. Đây là hồn đạo khí đơn thể công kích mạnh nhất, nhưng cũng phức tạp nhất với thuộc tính không gian, độ khó gấp 3 lần hồn đạo khí thông thường cung cấp. Hoắc Vũ Hạo chỉ có 3 ngày để thực hiện điều không tưởng này, trong khi hắn mới chỉ là hồn đạo sư cấp 7. Sau ít phút suy nghĩ, Hoắc Vũ Hạo lập tức bế quan. Suốt 3 ngày 3 đêm, hắn ngồi bất động như tượng đá nhìn chằm chằm vào 30 trang bản vẽ chi chít 24 pháp trận hạch tâm, không ăn không uống, chìm vào trạng thái nhập định sâu sắc, khiến Hòa Thái Đầu bên cạnh nhìn mà sốt ruột thay. Đến ngày thứ 3, khi thời hạn sắp hết, Hoắc Vũ Hạo bỗng bừng tỉnh, cơ thể hắn xảy ra biến dị kinh người, làn da ngưng kết lâm phiến kim sắc hình thoi, khí tức bá đạo như một con hồng hoang cự thú thức tỉnh. Làm cho mọi người thất kinh chính là mi tâm hắn xuất hiện một vòng xoáy đen kịt, phóng ra tinh thần lực cuồng bạo, khiến ngay cả Hiên Tử Văn, một phong hào đấu la cũng phải kinh hãi nghi ngờ, đó là hồn hạch hệ tinh thần. Quá trình chế tác bắt đầu, Hoắc Vũ Hạo dùng sức mạnh cơ bắp thuần túy của hung thú hình người để rèn đúc vỏ ngoài, từng búa gõ nhanh như mưa rào, chuẩn xác đến từng đường vân kim loại. Bước sang giai đoạn khắp pháp trận hạch tâm, hắn thi triển kỹ thuật ngũ đao cùng bay, 5 đầu ngón tay mọc ra móng vuốt ám kim khủng trảo sắc bén, điêu khắc nhanh thoăn thoắt. Nhưng thử thách thực sự nằm ở pháp trận cuối cùng, trái tim của phân giải pháo. Hạch tâm này nhỏ như quả anh đào, nhưng cần khắp 18 đường xoắn ốc liên tục trong một lần thở. Trong khoảnh khắc quyết định, vận mệnh nhãn trên trán Hoắc Vũ Hạo mở ra, ánh sáng hồng kim rực rỡ bắn ra, khiến Hòa Thái Đầu tò mò nhìn vào liền bị đông cứng thần hồn. Ngay sau đó, Hoắc Vũ Hạo ngưng tụ hồn lực thành một cây băng châm bích lục, thực hiện những đường khắc nghịch thiên, vừa duy trì điêu khắc, vừa dốc hồn lực thuần túy không thuộc tính vào pháp trận. Tích tắc sau, một tiếng nổ lớn vang lên, pháp trận hạch tâm hoàn thành, lơ lửng giữa không trung với những vết nứt không gian nhỏ bé. Hoắc Vũ Hạo tiếp tục thi triển tuyệt kỹ đường môn khống hạc cầm long, điều khiển 7 pháp trận hạch tâm bay lên, dùng tinh thần lực cường đại để tổ hợp chúng lại một cách hoàn mỹ mà không cần bất kỳ công cụ hỗ trợ nào. Khi ánh bình minh vừa ló dạng, một khẩu phân giải pháo cấp 8 tỏa ra ánh ngân quang nhàn nhạt, đã nằm trọn trong tay hắn. Lúc này đây, Hiên Tử Văn dù chấn động tột độ trước kỳ tích này, nhưng vẫn cố tình làm khó, vặn vẹo rằng Hoắc Vũ Hạo không thể phát huy uy lực tối đa của vũ khí vì không đủ hồn lực. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo mới tung ra đòn sát thủ cuối cùng, hắn bình thản nói: "Hiên lão sư, hồn lực con 80 cấp. Hơn nữa, con còn là song sinh vũ hồn, lại thêm trình độ tinh thuần của hồn lực cùng năng lực khôi phục của tinh thần hồn hạch, cho dù là hồn đạo khí cấp 9, con đều còn nắm chắc thử một lần." Thông tin Hoắc Vũ Hạo đạt cấp 80 như một quả bom nổ tung giữa phòng, khiến Bối Bối, Hòa Thái Đầu và cả Hiên Tử Văn đồng thanh kinh hô thất thanh. Với việc hấp thu vạn năm huyền băng tủy và long đan, Hoắc Vũ Hạo đã đạt đến cảnh giới mà người thường không dám mơ tới ở độ tuổi này. Trước sự thật chấn động ấy, Hiên Tử Văn sướng rơn trong bụng, nhưng ngoài mặt vẫn giả vờ tức giận. Ông chấp nhận cho hắn đi với điều kiện phải trở về sau 1 tháng. Sáng sớm hôm sau, đội hình tinh nhuệ nhất của đường môn tập hợp trước cổng học viện Sử Lai Khắc. Bối Bối dẫn đầu nhóm Sử Lai Khắc thất quái gồm Hoắc Vũ Hạo, Từ Tam Thạch, Giang Nam Nam, Tiêu Tiêu cùng với kiếm si Quý Tuyệt Trần, Diệp Quốc Y và Nam Thu Thu. Dưới sự dẫn dắt của hai vị siêu cấp đấu la là Tống Lão và Ngôn Thiểu Triết, cả đoàn người hóa thành những đạo lưu quang bay về hướng Tây Bắc. Chỉ sau 2 canh giờ, họ đã có mặt trên bầu trời chiến trường biên giới. Hơn 50 vạn đại quân Tam Quốc Liên Quân đang dàn trận đối đầu với 30 vạn quân Đế quốc Nhật Nguyệt, trải dài đến tận chân trời, một cuộc đại chiến khốc liệt có lẽ sắp mở màn. Đến đây thì cũng hết tập 136 Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.